3,2 m. Không được. Một bì 31. 31.
ơi mà cái đầu này nó lại không bị nhỉ? Nó có hai đầu mà. Cười à? Ôi rác mỏng nhờ. Rác mỏng tí tí thôi. Đây là trung tâm mày. Đẹp đẹp. Không nó bày cần cái gì nữa. Để cái hai anh đang căn này xem nào. Cái kia nó không có vanh người ta còi. Có cái bộ không cái này là 3 mét 25 nhá. Có cho 3 mét 25 cho anh còn cái bốc này còn đây rồi. 3 mét 25 này. Có tấm ra đây không anh? Đó, tấm nhất là này. Hay á. Thật vào đây tí thì mình đây mà.
tròn nhá, cho nó luôn này. Tròn nha, tròn tít mà đúng không? Cao quá đi một bé quá thì cũng nhìn nó bảo đi bé có. Nhấc lên tí nữa thì sang chạy nợ đấy lên lên hơi lên 3 tí nữa. Lên và chạy cậu rồi lên tiếp anh cứ lên bảo lên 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 đưa đi anh quay chạy đi đưa rồi tí nữa chạy con lợn đấy. Rồi cái trên mặt Nè, đầu năm là ăn cái lỗ to tướng rồi. Chạy theo cái bạch to đây anh. Cũng đều tim lại. Má đầu năm mà ăn cây ngay cái lỗ đã hỏng rồi ông toát. Cây bốc dương ra. Xào bốc cùng cái xe nó. Ngay chuẩn bị làm một siêu phẩm nữa. Bố phải chạy theo chiều tim của nó chứ, sao chạy theo chiều
cây này có 150 triệu thì sợ cái gì, nhưng mà Là con này. chính nhá. Thôi. Tới xe đi. Ui không?
Bên đường còn nữa. Có cả Bây giờ nhá, chỉ cần cả ba bi có hai tấm bị nứt một tí mặt tiền. Không gì. vậy mà anh Du anh không lấy ở đây nhỉ? Bảo anh Bảo. Có việc này. Đây đó. nếu mà nó đẹp thì cắt vào kia về làm bàn tròn nhà. Đi cái này được nhỉ? Sao? To được bé. Em lên nhiều quá thì thằng này nó lại lên. Anh lên đây mẹ rồi. Ấy đây một tí nữa thôi. Đây khoảng 10 phát nữa thôi.
Chú rồi, chú rồi. Quá. Chú này. Thấy chưa? Được cả 1,5 mét này. Thế này, thế. Thế mà cái người là chết gãy. Tổng hợp chắc phải 16 triệu một tấn. 5 triệu. 15 triệu một bác sĩ. Anh bắt này. Khoa nó còn. Nói chung nếu là đẹp thì tầm 16 triệu.
tựa nhỉ.
tim thì nó mét 6 ấy, nhưng mà chủ yếu là nó có sợ tim không? Không sợ tim mà ăn xuống không? siêu âm được không mẹ? Nó mà ăn xuống ấy thì Cái là chỗ này